Xin chào. Xin chào. Okay. So welcome. Should I go ahead and start? Maybe we'll go ahead and start. Welcome back. We're going to talk this afternoon about use the concepts that we talked about this morning about how to get the best images that we can get to detect the heart disease. And now we're going to show you some examples, because even when you have very nice images, if you haven't seen certain defects, even with a beautiful picture, it might be hard for you to know what you're looking at. Thì buổi sáng chúng ta đã đi qua một số khái niệm cơ bản, thì buổi chiều nay chúng ta sẽ sử dụng cái khái niệm cơ bản đó để làm sao chúng ta có được những cái hình ảnh tối ưu. Và trong một số trường hợp chúng ta sẽ cho thấy là với ngay cả khi chúng ta có những cái hình ảnh rất là tốt mà chúng ta vẫn có thể không chẩn đoán được một số trường hợp nếu chúng ta không biết cái vị trí những cái tổn thương đó. So now we're going to start to look at four-chamber view abnormalities. We talked a little bit about the normal four-chamber. Remember, like on the babies I was looking at late this morning, sometimes you can't see all of the four-chamber view at one time. You need to look at one part and then look at the other part because you're pushing so hard. So remember, look at the four-chamber view. It may not be one view, it may be multiple views of the four-chamber. Chiều nay chúng ta sẽ nói về cái mặt cắt 4 buồng tim. Thì nếu chúng ta có thể nhìn được 4 buồng tim thì tốt, nhưng mà ví dụ như sáng nay chúng ta thấy có một trường hợp chúng ta không thể nào nhìn thấy toàn bộ 4 buồng tim, do đó chúng ta có thể nhìn từng phần của cái mặt cắt đó, ví dụ như để mà phát hiện ra từng cái tổn thương. Okay, so let's look at some of the abnormalities. These are very common abnormalities. This is the echogenic focus here and here. Một số cái tổn thương, cái bất thường trên mặt cắt 4 buồng chúng ta có thể thấy đây là rất là thường gặp. Ví dụ như chúng thấy cái điểm tăng âm đơn độc ở trong cái buồng tim. So these of course very common and very benign, not associated with heart disease, and they just go away on their own. Cái tổn thương này rất là thường gặp và nó không có liên quan tới những cái bất thường về mặt tim bẩm sinh, và đa phần thì nó biến mất. In the United States, when I counsel, I do mention that there may be a soft marker for aneuploidy, but it seems much more common in normal in Asian populations. But still, in the States, I mention it, but I emphasize that it's generally a very benign. Khi mà tư vấn cho những cái sản phụ mà có thai có một cái điểm sáng đơn độc, cái vùng cản âm đơn độc ở trong buồng tim như thế này, tôi thường nói là có thể cái này là một cái chỉ dấu nó có liên quan rất là yếu với cái nguy cơ là rối loạn nhịp sắc thể. Tuy nhiên nhìn chung cái điểm này nó không có phải là một cái dấu hiệu rất là đáng ngại, thường là nó là bình thường. But it's important to know that it's in the chordal apparatus, it's floating, it's not in the septum, it's not in the valve, it's not fixed, it has to be floating in the chordal. If it's in the septum, it may be something else like a rhabdomyoma. If it's up in the crux, it may be something else like inflammatory process with anti-SSA antibodies. So it needs to be isolated like in the chordal apparatus. Nhưng mà chúng ta phải nhớ là nếu cái vùng cản âm tăng âm đơn độc này nó phải nằm ở trong lòng cái buồng tim á, và nó thì di động như thế này thì nó mới là đa phần là bình thường. Còn nếu như một cái điểm sáng nó nằm ở trong cái vách hoặc là ở van đó, thì có thể nó là dấu hiệu của một cái, ví dụ như ở trong cơ như thế này, thì đó có thể là do u cơ vân hoặc là nó bị một cái tổn thương nào đó, chẳng hạn như là cái kháng thể kháng kháng thể kháng là nhân của mẹ, nó làm gây nên tổn cái tình trạng mà gây viêm ở cái thai. So this is the other side of the spectrum, very severe and very rare. This is ectopia cordis, of course, outside of the chest, and this is the baby after birth. This is a very serious. This is the other side of the spectrum. I'm going to be talking about. So this is clearly abnormal four-chamber. Now I'm going to be talking about the more common types of four-chamber abnormalities. Như vậy là cái ở một cực thì chỉ là cái điểm tăng âm rất là lành tính. Ở một cực khác
thì trên mặt cắt 4 bụi chúng ta cũng có thể phát hiện được một cái tim nó bất thường, tim nó hoàn toàn lạc chỗ và nằm ngoài lồng ngực luôn. Thì ở giữa đó là một phổ rất nhiều cái bệnh lý khác nhau mà chúng ta sẽ nói trong cái bài này. So we're going to go over all these abnormalities with you one by one, and we'll start with the inlet or muscular ventricular septal defect. These are so common. Chúng ta sẽ đi tất cả những cái tổn thương này. Đầu tiên chúng ta sẽ nói về cái thông liên thất ở phần cơ hoặc là phần bùn nhận. So this I showed you before this morning. It's the angle you need to be perpendicular, and sometimes you need color, but these are very common defects. Chúng ta thấy sáng nay chúng ta đã nói rồi, với cái mặt cắt, với cái góc như thế này chúng ta rất là khó phát hiện cái thông liên thất. Chúng ta cần phải có cái tia nó vuông góc với vách liên thất, và đặc biệt đôi khi trong một số trường hợp chúng ta phải sử dụng đến Doppler màu mới phát hiện được. Some of these we may have some association with a chromosomal abnormality, but it's much less of an association than other defects like an AV canal, for instance. Cái thông liên thất ở phần cơ này có thể nó có liên quan đến cái bất thường về nhịp sắc thể, tuy nhiên cái mối liên quan này nó rất là thấp so với một cái trường hợp là kinh nhĩ thất. Kinh nhĩ thất thì nó có thể liên quan rất là nhiều đến cái bất thường nhịp sắc thể. So here you can see bidirectional shunting. Sometimes it's left to right, sometimes right to left. If it's all right to left, then you need to think about, is there some right ventricular outflow tract obstruction? Ở cái lỗ thông liên thất này chúng ta thấy cái luồng sinh nó đi hai chiều, lúc thì phải qua trái, lúc trái qua phải, thì nó là bình thường. Trong trường hợp nếu như có lỗ thông liên thất này mà toàn bộ cái luồng sinh nó đi từ phải qua trái hết, thì có nghĩa là ở cái thất này nó tăng áp rất là nhiều, có thể là do hẹp hoặc là nó tắc nghẽn cái đường thoát của thất phải. So here you can see muscular ventricular septal defect again. This one's quite big, and here's another one that's a little bit small. Đây là hai cái ví dụ của thông liên thất ở đây. Một cái là thông liên thất phần cơ rất là lớn, còn ngược lại đây cũng thông liên thất phần cơ nhưng rất là nhỏ. But it's important to note this is going from right ventricle just to the left, and if you look at the foraminal valley, it's very deviated over. This is a patient with significant pulmonary stenosis, so it made the flow from the right ventricle to the left, and it made the aneurysmal foramen deviate way over to left atrium. Nhưng mà nếu chúng ta nhìn bình thường thì chúng ta không để ý. Còn nếu xem xét kỹ lại chúng ta thấy các dòng màu này luôn luôn là màu từ bên phải, dòng máu từ bên phải qua bên trái, thì có lẽ là áp lực bên này nó có tăng. Thứ hai nữa chúng ta thấy cái van của cái lỗ bào dụng này nó không vào chỗ này, nó lên tiếp qua phía bên trái như thế này, có nghĩa là bên này cái áp lực nó cao rất nhiều, có thể là do hẹp van động mạch phổi rất là nặng. This is an example how the color helps not just to pick up the VSD to make the diagnosis, but also tells you that maybe something else going on, like in this case, pulmonary stenosis. Đây là một cái ví dụ rất là điển hình là Doppler màu nó không chỉ giúp cho chúng ta phát hiện được cái tổn thương, mà nó giúp cho chúng ta biết được hình như đằng sau cái tổn thương này nó còn có một cái gì khác nữa. So what about this? Is this a big VSD? Đây là cái gì? Có phải là thông liên thất lớn hay không? It looks like a VSD, but it's not a VSD. This, if you look, this is shadow. You see the shadow? This is from artifact, shadowing from the rib cage all the way down. So I moved to a different position and it went away. Nếu chúng ta chỉ tập trung vào đây thôi thì mình nghĩ là có thể đây là thông liên thất. Nhưng nếu chúng ta nhìn xuống đây một xíu nữa thì cho thấy cái màu sẫm màu nó đi dọc của chiều dài, và chúng ta ngược lên đây cho thấy là cái xương sườn ở đây, và đây là cái bóng lưng của cái xương sườn đó. Và khi chúng ta xoay đổi cái đầu dò, cái góc, thì chúng ta sẽ thấy cái phần này nó không có bị như là một lỗ thông liên thất nữa. The angle of acquisition was good, but this artifact created a problem and we needed to move to a different position. Chính vì vậy mà cái mặt cắt này chúng ta thấy cái tia thì nó vuông góc với cái vách, nhưng mà nó là bị cái bóng lưng. Do đó chúng ta phải xoay qua cái góc độ khác để phát hiện là cái này có thực sự là thông liên thất hay là chỉ là cái bóng mờ.
Now this is just to show you, this is the inlet septum, because you're seeing two inlets and the crux. This is inlet. This is outlet because we're seeing the aortic valve and we're not seeing both inlets. Chúng ta thấy đây là cái vách liên thấp có vùng buồng nhận, bởi vì chúng ta thấy cả hai lá van và thấy được cái thân trái của tim ở đây, nghĩa là nó khá là ở phía sau. Còn ở đây chúng ta nghĩ đây là cái phần đường thoát, cái phần màng hoặc là phần phễu, bởi vì chúng ta thấy được cái đường thoát của thất trái, tức là cái động mạch chủ nằm đây. Cho nên hai cái phần này nó khác nhau. And some of you may have seen there's a VSD here. It's a membranous VSD right here. Đôi khi một số bạn có thể nghĩ đây chúng ta thấy có chỗ này chắc là cái thông đường thất nó nằm ở cái vùng phần màng đây, quanh màng đây. A lot of time you'll see dropout like this, but above the valve, that's normal dropout. But this below the valve, this is actually a true defect. Chúng ta thấy đôi khi ở chỗ này chúng ta thấy giống như là bị drop out, nhưng mà phía trên này á, nếu chúng ta thấy trên này thì có thể nó khuyết trên này thì có thể là drop out, nhưng mà coi chừng dưới này đôi khi đó lại là một cái lỗ thông liên thất thực sự. And I know that because I put color on after, and I was able to see the shunting very nicely. Và sau đó nếu chúng ta bỏ màu chúng ta sẽ biết cái này là lỗ thông liên thất. So now let's talk about AV canal defect. Bây giờ chúng ta sẽ nói qua cái tổn thương thứ hai, đó là kênh nhĩ thất. So there's different types of AV canal defects. Most are associated with Down syndrome, not always of course, but in many cases. And you could have here's a normal heart, here's a complete canal with a big ASD and big VSD. And then this is an incomplete or partial with no VSD, but an ASD. And then the final transitional, it's sort of in the middle, a small or moderate size VSD and an ASD. Ở đây là một cái hình ảnh của cái tổn thương kênh nhĩ thất. Ở đây là kênh nhĩ thất toàn phần, chúng ta đi từ trên xuống dưới. Thì cái kênh nhĩ thất này nó đi kèm với hội chứng đau. Không phải là kênh nhĩ thất nào cũng là có đau, nhưng mà cái tỷ lệ nó thường rất là gặp trong bệnh nhân bị đau. Nhưng thấy đây là tim bình thường. Ở đây là cái kênh nhĩ thất toàn phần, bởi chúng ta thấy ở đây cả nhĩ cái thất thông thường là chỉ có một cái bộ hai van. Ở đây là kênh nhĩ thất bán phần, bởi vì chỉ có thông liên thất nguyên phát ở phần buồng nhĩ, mà liên thất thì vách liên thất thì bình thường. Còn ở đây chúng ta vừa có cả thông liên nhĩ nguyên phát và có thông liên thất buồng nhận nữa, thì đây là cái thể trung gian. And you can see how, especially these forms, would be easy to miss if you're not doing the right angle, because it's very easy to overlook. If there's no big VSD, it's very easy to miss this. Hai cái thể này thì các anh chị có thể tưởng tượng là chúng ta rất có thể bị bỏ sót chẩn đoán trong hai trường hợp này, bởi vì đôi khi cái lỗ thông liên thất nó không lớn mà cái góc chúng ta nhìn không đúng, thì có thể chúng ta sẽ bỏ sót cái chẩn đoán hai cái trường hợp này. Now I'll show you some examples. So here's a complete with a big ASD. Chúng ta thấy đây là kênh nhĩ thất toàn phần, thông liên nhĩ rất là lớn. And here it's transitional. There's a small VSD plus an ASD. Đây là thông liên thất thể trung gian, chúng ta thấy có cái lỗ thông liên thất rất là nhỏ chỗ này và cái thông liên nhĩ nguyên phát ở đây. And here's a partial. There's just a prime on ASD, no VSD, and often a cleft in the mitral valve. Đây là cái thể trung gian. Xin lỗi, cái này là bán phần, bởi vì chúng ta thấy chỉ có thông liên nhĩ nguyên phát ở đây, không có thông liên thất. Và thông thường thì cái lá trước của van hai lá nó bị chẻ, hay gọi là bị kẽ của cái lá trước van hai lá. And we like to look at the AV. There's another way to look at one big AV valve. Here's the right ventricle, here's the left ventricle, and the valve goes across. It's another way to look at the anatomy of the valve. Đây là chúng ta xoay cái đầu dò đi theo một hướng khác, chúng ta thấy cái thông liên thất, cái thất phải đây, thất trái đây, và chúng ta thấy được cái thông thương với buồng thất buồng nhĩ. And this is tomographic ultrasound imaging, where you can see here it looks like a normal four chamber. Here it's starting to look abnormal. You could see that if you don't have the right level of the four chamber view, it might be missing the AV canal defect.
Ở đây chúng ta thấy là nếu chúng ta cắt theo các tầng khác nhau thì rõ ràng nếu ở đây chúng ta thấy có vẻ như là nếu chúng ta cắt, giả sử như chúng ta làm 2D thôi mà chúng ta đi cắt qua đúng cái mặt cắt này thì chúng ta nghĩ cái này là một trường hợp bình thường. Nhưng nếu chúng ta cắt đi ở một cái tầng khác một xí thì chúng ta thấy đây là có bất thường. Như vậy cái việc phát hiện cái kinh nhĩ thất này nó sẽ phụ thuộc vào cái vị trí nơi mà chúng ta đặt đầu vào, chúng ta cắt qua mặt cắt 4 buồng. Here's an example. I showed you this before. This is we're perpendicular, so we can see the index septum is completely intact, and this is normal. Index septum is intact, and the crux is intact. This is the lower part of the atrial septum, and it's intact. Ở đây chúng ta thấy đây là một trường hợp bình thường, cái vách liên thất bình thường. Ở đây cái phần dưới của vách liên nhĩ nó cũng bình thường, và chúng ta thấy đó có cái thánh giá của tim ở đây. And on the right, this is abnormal. This is a true primum atrial septal defect, the dropout. This is the lower part of the septum. There's dropout, and another clue is that the tricuspid and mitral valves are at the same level. Và đây là một trường hợp kinh nhĩ thất bán phần. Chúng ta thấy rõ ràng ở đây nó có lỗ thông liên nhĩ nguyên phát, và nếu chúng ta coi cái van đa lá và van động mạch, van hai lá nó nằm trên cùng một, gần như là trên cùng một mặt phẳng. Cái chỗ bám này nó không có khoảng cách. Now sometimes you need to be careful. You could look at the normal heart and you might think that there's a primum atrial septal defect, and that's when you have a dilated coronary sinus, usually because of an LSVC. But here's the coronary sinus is dilated, so it looks like maybe a primum ASD. Nhưng mà chẩn đoán cái kinh nhĩ thất thì bán phần chúng ta phải lưu ý, bởi vì đôi khi chúng ta nhầm. Trong một số trường hợp nếu như có tồn tại tĩnh mạch chủ trên trái nó đổ vào cái xoang vành, nó làm xoang vành giãn rộng ra, và nếu như chúng ta cắt đi qua cái xoang vành chỗ này thì ở đây nó có